Avengers, cuộc chiến vô cực, khen ngợi áp đảo chê bai. Hầu hết 70 bài bình luận đầu tiên của báo chí quốc tế dành cho bom tấn giải trí lớn nhất trong năm mang nhiều chiều hướng tích cực. Một số ít tỏ ra không hài lòng với bộ phim. Avengers Infinity War chính thức ra mắt khán giả trên toàn cầu từ 25 tháng 4. Để tránh bị tiết lộ sớm nội dung, Marvel Studios và Disney đã chiếu bản phim đầy đủ cho báo chí đúng một ngày trước thời điểm quan trọng. Theo Rotten Tomatoes, hiện có 63 bài bình luận là tích cực và chỉ 8 bài viết mang chiều hướng tiêu cực. Qua đó, cố điểm dành cho Avengers Infinity War tạm thời là 89%. Lúc này, Metacritic mới chỉ cập nhật ra 35 bài viết, chỉ một bài tiêu cực, có 7 bài ở mức trung dung, còn lại là tích cực, và cho số điểm lúc này là 69/100. Phần đông ca ngợi, hồi đầu năm, Black Panther của vũ trụ điện ảnh Marvel đã làm mưa làm gió trên các mặt báo và được ca ngợi là một trong những siêu anh hùng ý nghĩa nhất lịch sử. Trên Rotten Tomatoes, điểm số của bom tấn lên đến là 96%. Điểm số cao chót vót đó có thể khiến cho một bộ phận khán giả cảm thấy hụt hẫng với con số 89% ban đầu của Avengers Infinity War. Nhưng thực tế, đó vẫn là điểm rất cao so với mặt bằng chung của dòng phim giải trí. Nên nhớ rằng, ngay cả một bộ phim MCU được nhiều người yêu thích như là Captain America The Winter Soldier năm 2014 cũng chỉ đạt điểm là 89%. Trở lại các bài bình luận đầu tiên dành cho Avengers Infinity War, số đông báo chí dành lời khen ngợi cho bom tấn như Stephen Weekly của New York Daily News biết rằng một bộ phim gần như làm đúng mọi chuyện, không ngần ngại đem tới những khoảnh khắc kịch tính và đồng thời nhắc nhở khán giả rằng siêu anh hùng có thể chỉ là người phàm. Cây bút kỳ cựu Peter Travers của Rolling Stone đã khen ngợi hai anh em đạo diễn Drew và Anthony Russo đã chia đất diễn hợp lý cho số lượng nhân vật khổng lồ, cũng như hòa trộn phong cách từ Iron Man, Guardians of the Galaxy cho tới là Black Panther một cách nhuần nhuyễn. Todd McCarthy của Hollywood Reporter đã chia sẻ quan điểm đó khi cho rằng đội ngũ tại Marvel Studios tỏ ra thực sự giàu kinh nghiệm dù phải đối mặt với lượng nhân vật lớn như vậy. Hay tờ Variety thì so sánh bộ phim giống như một chuyến tàu lượn trong công viên với sự căng thẳng cao gấp hơn gấp 3. Nữ nhà báo Sarah Stewart của New York Post đã tổng kết, suốt một thập kỷ qua các bộ phim của Marvel Studios đều hướng tới trận chiến này. Xem ra, quãng thời gian chờ đợi là cực kỳ xứng đáng. Dĩ nhiên các màn hành động cháy nổ của Avengers Infinity War cũng được khen ngợi và tính giải trí cao, đồng thời cho thấy tại sao Disney cùng Marvel Studios đã phải bỏ ra tới hơn là 300 triệu USD để sản xuất bom tấn. Nhỏ ở giữa, Rotten Tomatoes được cho là có cách tính điểm khá phức tạp và đôi lúc gây ra nhiều sự khó hiểu, như chuyện một bộ phim bị chấm điểm là 2,5/4 vẫn có thể là tính là tích cực. Với Avengers Infinity War, một trường hợp như thế là Marcelo Shade của trang RogerEbert.com. Anh đã chấm điểm là 2,5/4 nhưng vẫn giúp bom tấn có thêm một bài bình luận tích cực trên Rotten Tomatoes. Sau khi khen ngợi phần hành động, bài viết cho rằng anh em đạo diễn Drew và Anthony Russo đã lẽ ra cần phải xây dựng tác phẩm gọn gàng hơn, cũng như phần nào đó lên án cái kết của bom tấn. Cây bút cho rằng sự kiện ở cuối phim thực tế không đem lại kịch tính. Jack Crowder của AP cũng cho rằng là phim đạt 2,5/4, nhưng vẫn giúp Avengers Infinity War có thêm điểm trên Rotten Tomatoes. Anh ca ngợi nỗ lực của Marvel Studios, nhưng cho rằng thành phẩm cuối cùng còn gây ra nhiều điều chưa thỏa mãn. Lượng bài viết chấm điểm Avengers Infinity War ở mức trung dung không hề ít. Một điều mà phần đông nhóm này không thích ở bộ phim là cái kết mở, trái với những gì mà Marvel Studios đã quảng bá và hứa hẹn trước giờ phim ra rạp. Ngay cả việc nhìn nhận Infinity War dưới góc độ của Thanos và lấy cả làm nhân vật chính, nó chắc chắn vẫn chưa kết thúc. Có lẽ câu tổng kết của trang Collider dành cho nhóm phê bình này là chính xác nhất. Với Avengers Infinity War, Marvel Studios đã đem tới cho khán giả cùng lúc tất cả và không gì cả. Khán giả là phải chờ đợi mòn mỏi thêm một năm nữa. Vẫn có những lời chỉ trích. Cây bút quen thuộc Scott của New York Times cho rằng những trận chiến ồn ào trong phim chắc chắn khiến nhà sản xuất mất cả đống tiền, nhưng trí tưởng tượng đỉnh cao là điều mà bộ phim thiếu vắng. Joshua Talcroft của Time Out thì so sánh bộ phim giống như một chiếc bánh mì xúc xích bị nhồi nhét quá nhiều và trở thành Ocean's 13, phiên bản siêu anh hùng vì quá nhiều Brad Pitt nhưng không có gương mặt nổi trội nào. The Detroit News cũng đưa ra quan điểm trái ngược với nhóm tích cực khi họ cho rằng bộ phim đã cố gắng nhồi nhét quá nhiều nhân vật, quá nhiều hành động, cũng như dành cho tác phẩm cái tên dở nhại là Infinity Overlord quá tải vô cực. Nhẹ nhàng hơn và cùng chia sẻ quan điểm là Time. Cả hai bài viết của họ đều cho rằng vấn đề lớn nhất của Avengers Infinity War nằm ở nhịp phim. Mọi thứ cứ diễn ra ào ào, không có điểm nhấn, dù thời lượng lên đến là 150 phút. Cuối cùng,
Chloe and Mel đã tạm thời là trang tỏ ra bất mãn hơn cả khi viết rằng ngay cả với tiêu chuẩn xoàng xịn của Marvel, Infinity War cũng là một sự thất bại. Hộ theo đó là trang Slate khi họ cho rằng gần 2 tiếng rưỡi của bộ phim chắc chắn sẽ khiến khán giả cảm thấy không thỏa mãn.